ép ngừng làm clip rồi hả? Em vẫn đang đợi anh. Trẻ con sa mạc truyền tay nhau bày độc dao, xương rồng đơm lá đơm hoa, được đong đẩy trên cao nguyên đá. Là ngay. Hình như là... tôi lượn kịch bản. Hả? Máy yếu, RAM chỉ 4 đến 8 GB mà vẫn muốn chơi game hay. Nhất là cuối năm 2025 này, giá RAM thì đang tăng, nâng cấp thì xót ví, mà không nâng thì nhiều game mới là không chơi nổi. Vậy nên thay vì đua cấu hình, chọn game nhẹ để chơi trong lúc chờ hạ giá là phương án hợp lý hơn. Hôm nay, sắp game quay lại với 20 game PC chơi mượt ở trên máy yếu, không cần nâng cấp vẫn chơi ngon lành. Anh em cứ xem tới cuối vì càng về sau game càng nhẹ, càng đáng chơi. Ok, sắp game đã quay trở lại rồi đây. Hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Mở đầu danh sách với tựa game Sleeping Dog, chó ngủ. Sleeping Dog là một tựa game hành động thế giới mở lấy bối cảnh Hồng Kông, chơi theo góc nhìn thứ ba. Gameplay thiết về đánh tay không, cận chiến rất đã, cảm giác combat khác hẳn GTA. Chơi game offline, cốt truyện càng cuốn, chơi game càng nghiện. Quan trọng là cấu hình khá nhẹ, máy RAM 4GB vẫn có thể chơi ổn nếu chỉnh setting hợp lý. Một lựa chọn rất đáng chơi thử cho anh em thích game hành động. Mafia 2 là game hành động thế giới mở xoay quanh thế giới ngầm kiểu game Mafia cổ điển. Game mạnh về cốt truyện, lối chơi chậm rãi nhưng rất cuốn, đặc biệt là bối cảnh và âm nhạc. Không cần chạy theo nhiệm vụ quá nhiều, cứ chơi theo mạch truyện là đã thấy đáng tiền. Game khá nhẹ, máy cấu hình thấp vẫn chơi ổn, phù hợp với anh em thích chơi game đơn, không cần online. Dishonored là tựa game hành động lén lút kết hợp với yếu tố phép thuật khá độc đáo. Gameplay cho phép anh em chơi theo nhiều cách, có thể trực diện hoặc tàng hình. Game có chiều sâu nhưng không khó tiếp cận, chơi càng về sau thì càng cuốn. Cấu hình nhẹ, tối ưu tốt, máy yếu vẫn chơi ổn. Rất hợp với anh em thích game có tự do lựa chọn. Tomb Raider bản 2013 là game phiêu lưu hành động rất dễ chơi. Gameplay kết hợp bắn súng, leo trèo và giải đố nhẹ, chơi game không mệt đầu. Đồ họa đẹp nhưng tối ưu khá tốt, không quá nặng máy. RAM 4 đến 8GB vẫn có thể chơi trải nghiệm mượt được setting phù hợp. Một tựa game rất phù hợp để chơi giải trí lâu dài. Mấy con game sau còn nhẹ hơn nữa, anh em máy yếu nên để ý nha. Hitman Absolution là game hành động lén lút xoay quanh sát thủ 47 quen thuộc. Game cho phép anh em tiếp cận nhiệm vụ theo nhiều cách, không ép chơi một kiểu. Gameplay chậm nhưng rất đã nếu anh em thích suy nghĩ chiến thuật. Cấu hình game khá là nhẹ so với chất lượng đồ họa, phù hợp với anh em thích chơi game đơn, không vội vàng. BioShock Infinite là một tựa game FPS có cốt truyện rất mạnh. Gameplay bắn súng kết hợp kỹ năng, chơi mượt và dễ làm quen. Thế giới ở trong game được thiết kế rất đặc biệt, chơi một lúc là bị cuốn theo. Game không yêu cầu có hình quá cao, một sự lựa chọn rất tốt cho anh em thích game bắn súng chơi đơn.
Mark Pentry là một tựa game bắn súng góc nhìn thứ ba với hiệu ứng slow motion rất đặc trưng. Gameplay bắn súng đã tay, cảm giác hành động rất điện ảnh. Câu chuyện thì khá nặng đồ nhưng chơi rất cuốn. Game tối ưu ổn, máy yếu thì vẫn có thể chơi được. Kết hợp với anh em thích game hành động nhanh, dứt khoát. Dark Souls 2 là tựa game hành động nhập vai nổi tiếng vì độ khó. Gameplay đánh chậm, cần quan sát và kiên nhẫn. Game không nặng về đồ họa nên máy cấu hình thấp vẫn chơi ổn. Phù hợp với anh em thích thử thách và chơi đơn lâu dài. Skyrim là tựa game nhập vai thế giới mở rất rộng. Gameplay tự do, thích làm gì cũng được, chơi theo cách riêng của mỗi người. Bản thường không mod khá nhẹ, máy yếu vẫn có thể chơi ổn nếu chỉnh cấu hình phù hợp. Portal 2 là tựa game giải đấu góc nhìn thứ nhất rất sáng tạo. Gameplay nhẹ nhàng, không cần phản xạ nhanh. Game cực kỳ nhẹ, hầu như máy nào cũng chơi được. Rất thích hợp để đổi gió cho những game hành động. I feel awful about that surprise. Tell you what, let's give your parents a call right now. To those parents who are trying to reach do not love you, please hang up. Oh, that's sad, but impressive. Maybe they worked at the phone company. Nếu anh em thấy mấy game nãy giờ vẫn còn hơi nặng, yên tâm, mấy game phía sau còn nhẹ hơn nhiều. Deadline là game đi cảnh sinh tồn mang không khí u ám. Gameplay đơn giản nhưng thiên về cảm xúc và khám phá. Game nhẹ, chơi mượt trên những máy yếu. Phù hợp với anh em thích game chậm, không cần bắn súng nhiều. Spec Ops là tựa game bắn súng góc nhìn thứ ba. Gameplay quen thuộc nhưng có chuyện rất khác so với game bắn súng thông thường. Game không nặng về cấu hình, hợp với anh em thích game có chiều sâu về nội dung. Eleanor là tựa game trinh thám điều tra án mạng. Gameplay thiên về suy luận hơn là hành động. Game tối ưu ổn, không quá nặng máy, phù hợp với anh em thích game chậm, tập trung vào câu chuyện.
keep me here, sir. I better get back to work, sir. Doc, Detective Phelps. Island Wake là game hành động kinh dị tâm lý. Gameplay không quá khó, thiên về câu chuyện và không khí. Game khá nhẹ so với chất lượng và nội dung, rất phù hợp để chơi một mình vào buổi tối. Left 4 Dead 2 là tựa game zombie co-op rất quen thuộc. Gameplay đơn giản, chơi đông người thì cực kỳ vui. Game nhẹ, tối ưu tốt, máy RAM 4GB vẫn chơi ổn. Một sự lựa chọn an toàn nếu anh em muốn chơi cùng với bạn bè. I'm reloading. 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 Oh, bullshit. Far Cry 3 là game FPS thế giới mở rất nổi tiếng. Gameplay bắn súng kết hợp với tàng hình khá cuốn. Game không quá nặng so với chất lượng đồ họa, phù hợp với anh em thích game hành động chơi đơn. Batman Arkham City là tựa game hành động xoay quanh Batman. Điểm mạnh nhất là hệ thống combat đánh đấm rất đá tay. Cấu hình thì không quá cao, rất thích hợp với anh em thích chơi game hành động offline. You're gonna be roadkill, Batman! Get out, go! Oh, God! Go, go! World at War là một trong những bản Call of Duty hay nhất. Gameplay nhanh, chơi rất đã tay, cấu hình nhẹ, phù hợp với anh em thích FPS cổ điển. Prototype 2 là tựa game hành động chặt chém rất đá tay. Gameplay nhanh, mạnh, không cần suy nghĩ nhiều. Game không yêu cầu có hình quá cao, rất phù hợp để chơi giải trí. GTA 4 là game thế giới mở với cốt truyện rất mạnh, gameplay quen thuộc, chơi offline rất lâu chán, nhẹ hơn GTA 5 rất nhiều, một sự lựa chọn an toàn để khép lại danh sách.
Danh sách này mình sẽ làm phần 2, tập trung vào mấy con máy yếu và tập trung. Anh em comment ở phía bên dưới có hình máy đang dùng, tôi sẽ dựa vào nó để làm phần tiếp theo cho sát hơn. Nếu anh em đang dùng máy yếu hơn nữa, tôi có để sẵn một video phù hợp hơn ở trên màn hình, anh em bấm xem tiếp nha.